Lê Đoan. Lê Đoan mới chở mình đi đi xuống bản Everest. Anh Lê Đoan đã không còn đi tuần nữa rồi. Anh có thể chia sẻ chút xíu tại sao không anh? Cũng không sao đâu, có chuyến đi anh em đi bình thường vui vẻ nhá. Còn tôi thì để tiếp tục chuyến sau hành trình của nhóm. Dạ rồi, cảm ơn anh. Chia tay anh em đi mạnh khỏe nhá. Anh mà lấy cà làng quá thì anh không có đây được. Các anh đang đóng đồ chuẩn bị lên đường. Ba lô của anh Cường được bỏ trong bì nhựa. Khỏi ướt anh, tiện. Đảm bảo an toàn á. An toàn. 2 bao luôn mà. Em cũng chơi bì nhựa mà bị nhỏ quá, đứt. Người đang phân đồ. Xe đằng kia là nhóm của Long. Hôm nay Long đi tiểu khu 25. Cùng xuất phát cùng lúc. Đêm nay đóng cùng điểm, ngày mai sẽ tách đoàn ra để đi. Rồi, hình lên rồi. Một đôi à? Lên hình rồi. Em với Vinh là lúc nào là chiến đấu với Son nổi hết á. Đây là cái dàn son. Rồi các bạn hãy trở lại với anh Vinh. Vinh đã cùng Vinh đi chuyến với Nhật. Và trong cái lúc mà đi tiểu khu 20C thì có gặp Vinh đi 20B. Vinh. Dạ. Lâu lắm không gặp nhau. Vinh là thánh ăn nồi, duyên ăn bộ nồi. Rồi. Lên hàng. Lên đường. Xin mời quý vị. Chào mừng các bạn đến với Phượt TV và chúng tôi đang có mặt trên hành trình đi tìm Sao La. Hôm nay thì tôi đi theo nhóm của anh Thịnh để đi vào tiểu khu 20C. Hôm nay thì tôi sẽ cùng nhóm anh Thịnh đi vô tiểu khu 23C. Đây là một tiểu khu có đường đi qua làng Aun. Và hành trình đầu tiên là chúng tôi sẽ lội một con suối ở dưới này. Đây là con sông cũng rộng. Mùa này thì nước không có nhiều. Lần trước thì đi với nhóm anh Nhật mình đã đi qua con sông này. Đây là con suối làng Everest đi vô làng Aun. Các chị cà tu mới đi bắt ốc về. Có nhiều ốc không chị? Nhiều ốc không chị? Đây là gạo à? Em tưởng chị bắt ốc. Làm cái vòng tròn nó làm cái gì chị? Giặt đồ hả? Chơi à? Wow. Nước suối rất là mát lạnh luôn. Win ra anh. Win ra hay đi làm rẫy về? Đi phát cỏ. Phát cỏ à? Rẫy gần đây anh? Dạ. Rẫy gần đây anh? Gần đây. À, đây. Phát cỏ vườn cao su á. À, vườn cao su à? Đây là ruộng lúa nước của người đồng bào. Bên kia thì có một đám ruộng vừa thu hoạch. Các bạn có thể nhìn thấy cái đoạn xoay vòng theo con núi này. Ghe nó xoay một vòng quanh núi. Mọi người đang nghỉ ngơi dừng chân xong cái hành trình khởi động. Nóng nực quá anh. Sau một hành trình thì chúng tôi đã đến được suối Cây Bưởi.
Đây là chỗ cây suối mà có cây bưởi. Các bạn có thể xem lại video đến đường đến làng Aun của chúng tôi trong phần ký sự lần trước. Chỉ có cây bưởi. Đây có cây bưởi rất nhiều trái chín nhưng mà không ai hái hết trơn. Bưởi rừng rất là ngon. Nước suối mát lạnh các bạn ơi, rất là tuyệt, rất là đã. Khi mà mình đi nhiều quá, cái hành trình mình đi nhiều quá, chân tay nó hơi nhức mỏi một tí, mình xuống suối mình tắm lạnh nó làm tê cái chân, cảm giác là hồi phục sức khỏe rất là nhanh. Đi rừng thì cảm giác sướng nhất là được tận hưởng không khí trong rừng, đặc biệt là tắm suối này. Không biết chiều nay có chỗ tắm hay không, hy vọng là chiều nay được tắm suối. Những người đồng bào chắc ở trong Aun. Ở trong Aun hả ông? Ông ở trong Aun à? Dạ. Vui vở về cho mấy cháu đi học à? Đây là phương pháp chống nước trong rừng. Bỏ trong bì dựa là chắc anh. Sao anh rút lại luôn? Rút chập mà điện hai khó. Lên già lắm. Chưa cần nước đúng không? Giòn không có nước máy. Wow. Bởi vì cũng vả đó. Không quá. Anh em đứng ngồi nghỉ. Quá nóng. Ở đây có một cây bưởi. Mình sẽ hái một vài lá bưởi mang vô rừng để ướp thịt chiều nay. Con đường bây giờ bắt đầu đổ mưa. Vừa mưa vừa nắng. Lên đi anh. Lên đi. Lên. Mưa nhẹ nhẹ nhưng mà cũng làm ướp. Chỉ là canh nước mắm. Hư rồi mượn điện thoại của anh Môn quay tiếp. Quay phim gồng lên. Các anh gồ rất nhiều đồ, gùi theo để cho cả hai đoàn đều có 7 đến 8 ngày công tác trong rừng. Cái đó chỉ có tổ chức nhà hàng mới đủ nữa. Mà đây cơ quan mình gặp hết gì. Mọi người đang ngồi nghỉ. Đây là có ăn trưa. Nếu mà anh em ở gần lấy món tàu sướng nhất. Ăn mình mì tôm sống, hảo hảo chua cay. Không có cơ hội để trong một tổ thì bình thường. Ví dụ trong một tổ mà ví dụ như anh đặt ở đâu đó thì được. Ví dụ như buổi tối làm Sau khi nghỉ ăn trưa thì bây giờ mọi người bắt đầu tiếp tục hành trình. Đây là ngày đầu tiên của hành trình đi tuần tra đợt này. Đây cũng là lần thứ hai mình trở lại con đường dẫn vào làng Aun. Lần trước thì mình đi tiểu khu 26 nên là đi tới nửa đường và cắt lên rồi. Lần này thì mình được đi sâu
vào sát làng luôn, đi qua làng luôn. Các bạn thân mến, chúng ta đang đến với một con suối trên đường đi. Ở đây thì bạn có thể thấy người dân đã bắt một cái ống nước dẫn nước sạch xuống, rất tiện để rửa mặt, rửa tay, rửa chân. Bên kia có một cái điểm láng cũ. Bây giờ trong rừng tiếp tục làm mưa. Không khí thì rất là ẩm ướt. Chúng ta phải đi nhanh hơn một chút nữa. Thật sự là lâu ngày không đi rừng nên là mình cũng hơi bị đau chân, hơi mệt, nên đã đi về chốt đòn rồi. Mọi người đang, các anh đi phía trước tới cách cũng xa rồi. Trời mưa. Các bạn có thể thấy quang cảnh của dãy Trường Sơn khi trời mưa. Dưới kia là một khe suối, mưa rất lớn các bạn. Bây giờ mới là đầu giờ chiều thôi mà trời đã tối rồi do những cơn mưa. Con đường vào làng A Un ngày mưa, đường bị sạt lở rất nhiều đoạn. Các bạn có thể thấy là cái con đường rất là bé. Đoạn này thì tầm nửa mét. Đó, thì chúng ta sẽ đi tiếp tục hành trình. Đó là cái sát sườn núi như thế này. Con đường rất là bé, không thể di chuyển bằng xe đạp, xe máy gì được cả, chỉ có đi bộ thôi. Thì chúng ta có thể thấy được cái sự khó khăn của người đồng bào ở vùng sâu trong này. Khi mà vào những mùa mưa gió thì những con đường này sẽ còn khó khăn hơn nữa, nhiều đoạn sẽ sạt lở nhiều hơn, có thể dẫn đến chia cắt. Chân tôi đau quá, đi rất là chậm này, rất đau, mang tắc để cho nó đỡ ma sát, đỡ làm rách da chân. Bạn có thể thấy con đường lúc này, một bên là vách núi, một bên là sườn núi, vực cái kia là vực rất là sâu, rơi xuống dưới đó thì rất khó khăn để đi lên này các bạn ạ. Đôi chân quá. Rồi chúng ta đã đến được cái điểm của tiểu khu 26. Nơi đây là mình đã từng cắm trại một lần, đóng láng ở đây một lần. Nơi đây thì có cái cầu độc mộc tách ngang qua suối. Các bạn có thể thấy cái cầu ở đây. Chúng ta lại gặp lại nhau trong chuyến đi lần này. Trời mưa rất dễ trơn trượt. Các anh đang ngồi nghỉ ở đây. Đây là anh Hóc và anh Môn. Các bạn có thể thấy các anh, xem lại các anh trong các hành trình mà trước đây mình đã cùng tham gia. Trời vừa sửng mưa và trời trong trở lại rồi. Mình đã từng tắm ở con đoạn suối này, rất là thích. Và cũng từng cắm trại cột võng dưới kia, ngay dưới lùm cây kìa, rất là sướng. Đây là cái lá chè suối. Cái lá này thì nấu uống rất là ngon. Để đợt này mình nấu một ít.
đây là trại đầu tiên mình làm đơn giản. Che bạc và ngủ trên bãi đá tối hôm nay. Tâm đang nhóm lửa. Củi ướt. Củi thì dưới suối rất là nhiều, thì ướt phải chạy nhả ra nhóm nó mới cháy. Làm công tác bảo tồn nên hầu như thức ăn đều phải mang từ ở ngoài vào rừng. Lá trà suối, chè suối. Không khí nấu ăn rất là sôi nổi. Các anh đã ngồi vào bàn đá sẵn sàng chuẩn bị chương trình party tối nay bên bờ suối.